trong thị trường tài chính thì đó thực sự là một cái thị trường rất tiềm năng, nhưng mà nó chỉ tiềm năng khi chúng ta có hiểu biết thôi, chứ nếu mà chúng ta không có kiến thức, không có hiểu biết mà chúng ta làm lung tung phèn lên thì nó lại là con dao hai lưỡi. Đấy, lúc mới đầu ra anh vậy mà, lúc ngày xưa lúc tôi mới bắt đầu công việc đầu tư tài chính này cũng thế, chả biết cái gì cả. Lúc lom ngom bước chân vào thị trường còn đặt điểm cắt lỗ không biết cách đặt, mình cứ nghĩ là chỉ có mua và bán, lúc nào lãi thì chốt, xong đến lúc lãi một đống không cắt, xong đến lúc quay ra phát nó bay sạch cả tài khoản, nó bay cả tài khoản luôn. Cái đợt năm khủng hoảng năm 2008 2007 2008 biến động rất mạnh đấy. Lúc đấy là nó đang lãi một mớ rồi. Thứ nhất là vào khối lượng nó không theo một cái nguyên tắc này nhé, là toàn dùng kịch đòn, gọi là anh em cái thời lúc đấy gọi là cái từ là kịch đòn gánh. Kịch đòn gánh là gọi là vào phát là hết margin luôn, full margin luôn, không còn một kẽ hở nào để mà phòng chống, gọi là dự phòng này. Nếu mà nó mà biến động xuôi chiều phát thì lãi rất to, nhưng mà nó biến động ngược lại nó chỉ tầm một khoảng chưa đầy 20 giá là bay tài khoản đấy. Cho nên là gọi là kịch đòn gánh, mà gọi là có bao nhiêu công suất lúc ấy là full margin, full sạch luôn đấy, rất là nguy hiểm đấy. Cho nên là bây giờ mình học mình biết là nó có những thứ có nguyên tắc mà mình phải tuân thủ theo nó. Năm 2017 cuối 2016 đầu năm 2017 là cái đợt mà làn sóng thứ hai của Bitcoin ấy. Là làn sóng thứ nhất là năm 2013, làn sóng thứ hai cái lần đầu nó chạm lên 1.000 đô la xong nó lại tụt xuống ấy, nó tụt xuống còn có hơn 100 đô ấy. Xong đấy là làn sóng 1, làn sóng thứ hai là năm 2017 nó vọt lên mấy nghìn ấy. Đấy thì lúc đấy là có rất là nhiều bác, toàn bác ngoài 60 thôi, đến gọi là sau khi mà vào thị trường rồi, có trải nghiệm rồi, xong rồi có những bác bị mất tiền rồi, sau đó là có những bác thì rất là may được các cái bác kia có trải nghiệm rồi, bác ấy lôi đến gặp tôi ở số 1 Hoàng Đạo Thúy. Số 1 Hoàng Đạo Thúy thì hôm đấy là tôi nhớ là hôm đấy là một buổi sáng thứ bảy, là có một bác đưa cả một cái câu lạc bộ bác đến luôn, nó khoảng tầm tôi nhớ không chính xác khoảng 15-16 người đấy, cả nam cả nữ, các bác nam bác nữ. Thì để trong cái đấy có hai bác như kiểu là trưởng team ấy, nó gọi là đội trẻ gọi trưởng team, mà các bác gọi là cái gì chủ tịch câu lạc bộ hay là cái gì đấy, tóm lại là nó gọi là chức sắc của cái nhóm đấy. Thế là đến cái bác mà bị trải nghiệm xấu ấy, là bị mất tiền trước ấy, bác ấy đưa cả đoàn ấy đến, thì bác ấy trước khi mà lôi mãi mới được cả cái đoàn ấy đến, của bây giờ nhé, tóm lại là ông ấy đến gặp ông em này, gặp ông em này xong một buổi sáng xong thì quyết định có đầu tư tiếp hay không đấy, có vào tiền hay không, đó là có các bác cái gọi dùng từ là có vào tiền hay không. Thế là buổi sáng đến lúc ấy tôi đến là tôi gặp lúc khoảng 8:30 sáng thứ bảy. Có lúc hôm đấy là cái thời tiết nó nóng như kiểu bếp này, nó tầm giữa mùa, nó tháng 4 tháng 5 này, nó nóng lắm. Thế là đến buổi sáng đến thì có mấy bác phụ nữ ấy, thì vừa đến cửa văn phòng tôi thì nó có cái biển standy to đùng ngã ngửa này, làm giàu từ đầu tư đấy. Thì tôi có cái biển đấy từ ngày xưa, có cái tên ấy, làm giàu từ đầu tư. Thế là mấy bác vào, bác ấy nhìn ngược nhìn xuôi này, nhìn trông gọi là rất bất hợp tác. Mà hỏi bắt đầu hất hàm hỏi mày bao tuổi à? Cháu chắc kém các bác phải tầm 20 tuổi trở ra đấy, bởi vì mình đoán các bác khoảng tầm 63 64 rồi, hơn mình hơn 20 tuổi là đúng rồi. Thế bác thứ hai hỏi thế mày giàu chưa? Mình bảo bác hỏi câu khó trả lời, thế cháu không biết định nghĩa thế nào là giàu, cháu không biết định nghĩa thế nào là chưa giàu rồi. Xong bắt đầu là nửa tiếng đầu nhá, nửa tiếng đầu là đúng là nghĩa là pháo băng luôn. Bởi vì thứ nhất họ chưa biết mình là ai, thứ hai là mình cũng chưa biết họ là như thế nào. Mất khoảng gần 1 tiết học để tìm hiểu cái nhu cầu của hỏi xem họ thông tin họ muốn học mình là cái gì. Xong còn nửa tiếng đầu xong bắt đầu cái cổ của họ đang ngửa này, bắt đầu mới xuôi xuống được một tí này đấy. Xong bắt đầu xong khoảng mất một tiếng sau phải đến nói chuyện từ lúc 9 giờ hơn đến tận 10 giờ, nói về những cái thứ mà các bác đang định đầu tư đấy. Thì cổ bắt đầu cử động được. Thì sau cái buổi hôm đấy tầm độ khoảng mất đến tầm hơn 11 giờ trưa thì tất cả các bác đi ra về và kết luận lại là không xuống tiền nữa đấy. Các bác cái đang bị mấy cái đội kia nó chào mời, nó đưa ra rất là nhiều lời hứa hẹn
đầu tư cái mã nọ, đầu tư mã kia, đầu tư là thế này lại thế khác, mà họ không nhìn thấy cái mặt trái của nó. Thế là sau khi tôi phân tích cả một buổi sáng thì lúc về họ rất là vui vẻ, và không những thế mà đến lúc đầu ấy thì họ rất là bất hợp tác, đến đoạn sau thì họ về là họ chào thầy nói, và có một trong số các bác đấy bây giờ vẫn đang là đối tác của Vinmart. Nó vui lắm. Nói chung là trong thị trường tài chính thì đó thực sự là một cái thị trường rất tiềm năng, nhưng mà nó chỉ tiềm năng khi chúng ta có hiểu biết thôi, chứ nếu mà chúng ta không có kiến thức, không có hiểu biết mà chúng ta làm lung tung phèn lên thì nó lại là con dao hai lưỡi đấy. Cho nên là khi mà chúng ta làm việc bài bản, sau một thời gian tập luyện mọi thứ nó ngon lành, thì kỹ năng, kiến thức và bản lĩnh thi đấu đấy, phải nói là dùng đúng từ bản lĩnh thi đấu. Được cái bản lĩnh thi đấu thì nó được hình thành qua niềm tin thì được hình thành qua cái thời gian trải nghiệm tương tác với thị trường. Có thể lần đầu chúng ta học cái công thức thì nó chưa có trải nghiệm thì mình nửa tín nửa nghi, nhưng mà sau một thời gian rồi mình dùng nó quen rồi thì mình mới thấy dùng như thế nó mới đúng, còn như thế kia nó chưa đúng.